Bồ Đề phủ kính cửa Tam Quan, như giọt lệ khóc than người tu niệm. Tiếng chuông mõ ngân nga vọng lên từ nơi chánh điện, như những tiếng sầu thương đưa tiếng một linh hồn. Ôm thay cha lễ trẻ khô rơi nguồn, nơi thiền môn tháng ngày khổ hạnh, cha đã quen mùi chai lạc muối dưa. Cũng vì ai nên cha phải chịu hàm quan, rồi bị sư ông đuổi ra khỏi cửa am thiền. Có phải chăng vì nghiệp chướng tiền khiên, kiếp trước nặng mang kiếp này cha phải trả? Là cha ruột, nhưng công ơn nuôi dưỡng của cha còn cao cả hơn biển rộng sông dài. Cảnh tử biệt sinh ly con luống nhưng ai hoài, 8 năm qua cùng cha hổ hỷ, khi kim cuối trên ngàn, khi quét lá trước thiền môn. Con cũng tưởng đâu xóm vắng bóng mẫu thân, nên mồ côi mẹ từ khi còn tấm bé. Có ngờ đâu cha nặng mang đều khổ nhục, con chỉ là dưỡng tử minh linh. Kể từ khi con trẻ mới chào đời bằng tiếng khóc tu qua, con đâu biết được ai là người đã xé thịt bánh da. Và cũng không được ấp ủ bằng lòng thương của tình mẫu tử. Cha đã ẵm con đi xin từng giọt sữa giữa đêm trường để nuôi sống hài nhi. Tiếng đắng cay lẫn tiếng thị phi đều đổ trúc lên người tu niệm. Cõi lòng bác ai không bờ không bên, dẫu bị những trận đòn nát thịt tan gan. Giữa làng cha chịu khảo tra, chấp tay chỉ niệm Di Đà mà thôi. Nuôi con từ ấy nhẫn nay, quyết lòng tu niệm đắng cay chi sờn. Nợ quan trai tiền khiên đã mãn kiếp, trúc hơi tàn vĩnh biệt cõi trần nhớ. Cha thắt đi bỏ trẻ dại bơ vơ, đường u hiển rẽ chia tình phụ tử. Cha ơi cha lìa bỏ trần gian sang bên bờ cảnh giới, để con thơ vời vời mối thương sâu. Cha thác trong khi con mới 8 tuổi trên đầu, từ đây khi ba trà cúng Phật lúc hương đèn chuông mõ công phu, trước sau nào thấy cha đâu. Nắng mưa nhưng gọi mấy đầu trẻ thơ, nơi miền am tự bơ vơ, con đành thui thui sớm trưa một mình. Trong nhà
nhọc nhằn lao khổ đến ngày nay con mới được nên người. Tiếng cha về an giấc ngàn thu chỉ nghe lá bồ đề lìa cội di du và côn trùng quả mãi bán nhạc sầu thiên giang cổ. Lệ sương rơi ba mấy dòng lệ trẻ con nghẹn ngào ôm lấy thay cha. Trước tam quan cây cỏ điều hiu ngọn bạch lạp khi mờ khi tỏ. Khỏi Tây phương cha về hầu Phật tổ để cho con thương nhớ đêm ngày. Cha ơi nửa mái trăng nghiêng vỏ vàng soi Phật tử. Hồn cha phượng phất non bồng thương.